Bạn có biết vì sao Lão Như Lai lại liên thủ với đạo tổ, mưu toan sát hại Diêm Phong Đế để lấy lòng thượng thương hay không? Rõ ràng là thần minh giáng kiếp muốn tiêu diệt nhân tộc, vì sao hai vị đại diện cho chính đạo này không đi tiêu diệt thần minh mà ngược lại còn quay xe liên thủ vây sát hoàng đế? Đó chính là những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 90 Mục Thần Ký. Nếu các bạn tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm lời giải đáp nhé. Để ép buộc nhân tộc phải dùng cuộc biến pháp Diên Khang, Ngọc Quân của Thượng Thương đã khởi động chế độ bão tuyết, tế ra thiên kiếp Hồ Lô và phóng ra vô số luồng mây khí tai ương. Diên Khang từ đó chìm trong tăm tối không thấy mặt trời, ngày ngày bão tuyết rơi dày, bách tính chịu cảnh vừa đói vừa rét, thương vong nhiều vô số kể. Nhân gian trong thoáng chốc biến thành địa ngục trần ai, lầm than rên xiết. Nhìn thấy cảnh dân chúng lầm than, Lão Như Lai và đạo tổ đã cùng bàn mưu tính kế ra một hạ sách. Cả hai quyết định trừ khử Diêm Phong Đế, phò tá thái tử Bù Nhì lên ngôi, ép buộc dừng cuộc biến pháp Diên Khang để đổi lấy việc thiên tai dừng lại, xoa dịu cơn lôi đình của thần minh. Nhiều người sẽ thắc mắc, tại sao họ không đi tiêu diệt Ngọc Quân, kẻ trực tiếp giáng tay kiếp xuống? Nguyên nhân vô cùng đơn giản và phũ phàng. Thực lực của Thượng Thương quá mức hùng mạnh, hoàn toàn không phải thứ mà họ có thể lay chuyển nổi. Ngược lại, đối phó với hoàng đế vừa tốn ít chi phí, rủi ro lại thấp. Đúng thật là thói đời, kẻ yếu bị bắt nạt, kẻ mạnh được kiêng dè. Phải biết rằng, nếu Lão Như Lai hay đạo tổ ra tay đơn độc, cùng lắm chỉ có thể áp chế được Diêm Phong Đế, chứ tuyệt đối không thể giữ chân được người. Bởi lẽ, Cửu Long Đế Vương Công tự mang thần thông độ tẩu vô song của nhân hoàng, lại có khí vận đế vương hộ thể. Nếu đánh không lại, hoàng đế hoàn toàn có thể dễ dàng rút lui an toàn. Việc đơn đả độc đấu cùng lắm chỉ khiến cả hai bên cùng lưỡng bại câu thương, chứ không cách nào hạ sát được đối phương. Thế nhưng, sau khi hai người bọn họ kết minh, cục diện lập tức đảo ngược. Đạo tổ thi triển đạo kiếm thập tứ thiên, sắc lệnh chặn đứng đường lui phía trước. Lão Như Lai tế ra đại thừa Phật kinh và kim bát, uy nghiêm trấn giữ phía sau, một bên công, một bên thủ, phối hợp vô cùng ăn ý. Bọn họ phong tỏa hoàn toàn từ 3 tầng diện, không gian, thần thông cho đến khí vận, triệt tiêu mọi đường sống của hoàng đế. Trong nguyên tắc có nói rõ, chỉ cần không có lực lượng bên ngoài can thiệp, dưới sự liên thủ của hai người họ, Diêm Phong Đế chắc chắn phải thiệt mạng, hoàn toàn không có cơ hội lật ngược thế cờ. Để đảm bảo vạn vô nhất thất, bọn họ còn tập hợp các thế lực ẩn thế tông phái của cả Phật môn lẫn đạo môn, huy động hàng chục tu sĩ cảnh giới thần kiều vây hãm từng tầng lớp lớp. Trong khi đó bên cạnh hoàng đế chỉ có vỏn vẹn 7 vị đại thần triều đình hộ giá, 8 người đối đầu với hàng chục siêu cấp cao thủ, hoàn toàn bị áp đảo về mặt quân số. Sau khi khai chiến, thế trận nghiêng hẳn về một bên, Diêm Phong Đế phải gồng mình dùng sức một người chống đỡ những đợt tấn công dồn dập luân phiên của hai vị lão tổ. Cửu Long Kim Thân liên tục vỡ vụn, nhục thân chẳng chịt vết nứt, thần tạng bị oanh kích đến mức lung lay sắp sụp đổ. Chỉ trong thoáng chốc, hoàng đế đã rơi vào cảnh dầu hao đèn tắt, khí huyết suy kiệt, chỉ còn chút sức tàn gắng gượng chống đỡ. Ngay lúc mắt thấy sắp bị đạo tổ một kiếm đâm xuyên tâm mạch, đại nghiệp sắp vua sắp sửa thành công thì biến cố bất ngờ xảy ra, giữa đường lại xông ra hai ngã viện binh, đập tan hoàn toàn bộ kế hoạch của Lão Như Lai và đạo tổ. Xuất hiện đầu tiên là 16 vị cao thủ thần kiều của Thiên Ma giáo, phụng mệnh của giáo chủ Tần Mục đến cứu giá. Thiên Ma giáo vốn dĩ dựa vào biến pháp của Diêm Phong Đế để phá vỡ sự lũng đoạn của các tông môn cũ. Nếu thái tử đăng cơ, tâm pháp bị bãi bỏ thì Thiên Ma giáo sẽ là nơi đầu tiên bị thanh trừng. Vì vậy, bọn họ không tiếc dốc sạch lực lượng đỉnh cao để chi viện cho hoàng đế, tạm thời giữ vững phòng tuyến đang bên bờ sụp đổ. Thế nhưng tu sĩ của Thiên Ma giáo rốt cuộc vẫn thế cô lực yếu, chỉ có thể gượng ép kiềm chế các tu sĩ tông phái ở vòng ngoài, chứ không thể ngăn cản nổi đòn tuyệt sát dồn dập của nhị tổ Phật đạo nhắm vào Diêm Phong Đế. Kẻ thực sự xoay chuyển chiến cục không ai khác chính là hạt tử và mạ sa của Tà Lão Thôn. Trước đó, Tần Mục hiểu rõ một khi Diêm Phong Đế ngã xuống, biến pháp Diên Khang sẽ hoàn toàn sụp đổ, bách tính thiên hạ sẽ lại bị các tông môn cũ và thần minh thượng thương bóc lột, áp bức tàn bạo. Thế nên hắn đã vội vã chạy về Tà Lão Thôn, tấn công các vị ẩn thế cao nhân ra tay cứu người. Và thế là ngay khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, một cây gậy trúc xé gió lao tới, hạt tử bất ngờ tập kích sau lưng đạo tổ. Cùng lúc đó, Huyền Phong gầm rú, mạ ra tung chiêu kiềm chế cứng Lão Như Lai, hai đại lão tổ buộc phải phân tâm phòng ngự. Chóp lấy cơ hội ngàn năm có một này, người của Thiên Ma giáo lập tức mang theo Diêm Phong Đế lúc này đã trọng thương hôn mê, phá vòng vây rút lui an toàn. Lão Như Lai và đạo tổ tuy muốn đuổi theo, nhưng sức mạnh của các cường giả Tàn Lão Thôn quả đội thâm sâu khó lường, khiến cả hai không dám tùy tiện chia binh, chỉ có thể bất lực giơ mắt nhìn hoàng đế được cứu đi. Kế hoạch trừ khử hoàng đế dày công chuẩn bị bấy lâu nay hoàn toàn tan thành mây khói. Trong khi chiến trường đang diễn ra vô cùng ác liệt, ở một hướng khác, Tần Mục trên đường đi cứu giá đã vô tình chạm mặt Tư Bà. Sự xuất hiện đột ngột này ngay lập tức dấy lên trong lòng hắn một nỗi cảnh giác cao độ, bởi hắn lo sợ linh hồn tà ác Lệ Tiên Hành đang kiểm soát thân thể bà. Lệ Tiên Hành sau khi trốn thoát khỏi Phật tông thì thực lực bị tổn hao nghiêm trọng, chỉ đành đạt được thỏa thuận với Tư Bà để cùng dùng chung một thân xác. Ban ngày Tư Bà làm chủ đại cuộc, ban đêm Lệ Tiên Hành sẽ kiểm soát thân thể. Tư Bà không muốn Lệ Tiên Hành tiếp tục làm hại nhân gian nên đã ẩn cư ở một nơi vô cùng hẻo lánh. Vậy tại sao Tư Bà không quay trở về Tà Lão Thôn? Bởi vì ngay cả những người ở thôn như thôn trưởng cũng không có cách nào dịch
diệt trừ tận gốc Lệ Thiên Hành, có trở về cũng vô dụng. Hơn nữa, mọi người ở thôn cũng khó lòng kháng cự lại nhan sắc tuyệt mỹ của bà, nên càng không thể có cách khắc chế được Lệ Thiên Hành. Lâm vào bước đường cùng, Tư bà thậm chí đã cầm kéo lên, muốn hủy hoại dung nhan của chính mình để chặt đứt chất niệm của Lệ Thiên Hành theo lời Như Lai từng nói. Thế nhưng bà thực sự không nỡ xuống tay, liền muốn nhờ Tần Mục giúp đỡ mình. Tần Mục vội vàng can ngăn và khuyên rằng xinh đẹp chưa bao giờ là một cái tội, hắn hứa chắc chắn sẽ trừ khử được Lệ Thiên Hành để trả lại tự do cho bà. Sau đó, hắn lập tức tiếp tục lên đường đến Bá Châu để giải cứu Diêm Phong Đế. Có thể nói trước khi rơi vào hiểm cảnh, Diêm Phong Đế khi đứng nhìn khắp nơi đều là dân tị nạn, trong lòng từng rơi vào hoài nghi bản thân, có lúc lung lay quyết tâm biến pháp, nhưng sau khi bình tĩnh lại, ông mới bừng tỉnh ngộ ra, nếu cứ cầu an tạm bợ mà không biến pháp, nhân tộc sẽ mãi mãi yếu hèn, thấp kém, đời đời kiếp kiếp chỉ là món đồ chơi bị thần minh nuôi nhốt, chỉ có nhẫn nhục cải cách, nỗ lực tự cường, nhân tộc mới có thể tiêu diệt thần minh, thực sự đứng vững giữa đất trời. Thần minh giáng tai kiếp hòng tiêu diệt nhân tộc, thế nhưng Phật đạo hai nhà lại không dám chống lại cường quyền thượng thương, trái lại còn đi vây quét Diêm Phong Đế, thảo phạt kẻ dũng cảm thì dễ, nhưng đối kháng với kẻ nắm quyền, sinh quyền sát lại vô cùng gian nan. Diêm Phong Đế vẫn đang gánh vác nỗi thống khổ của muôn dân để tiến về phía trước. Những khó khăn bão tuyết ngắn ngủi này chính là cơn đau thắt ruột mà nhân tộc bắt buộc phải trải qua để thoát khỏi sự kìm kẹp của thần minh. Thỏa hiệp nhất thời có thể đổi lấy sự yên ổn tạm thời, nhưng chỉ có biến pháp đổi mới có thể giúp nhân tộc thực sự tự lập trên thế gian này. Như vậy, Diêm Phong Đế tuy đã tạm thời giữ được mạng sống nhờ sự can thiệp của Tà Lão Thôn và Thiên Ma Giáo, thế nhưng nhục thân lẫn thần tạng của ông đã hoàn toàn vỡ vụn. Liệu vị hoàng đế kinh cường này có thể vượt qua quỷ môn quan để tiếp tục dẫn dắt đại nghiệp biến pháp hay không? Đặc biệt nhất, sau khi kế hoạch mưu sát thiên tử thất bại, Thượng Thương sẽ tiếp tục giáng xuống Diên Khang tai kiếp kinh hoàng nào tiếp theo? Hãy cùng chờ đợi câu trả lời trong các tập phân tích tiếp theo nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.